Nếu thường xuyên lướt TikTok, YouTube hay là Facebook một vài năm trở lại đây, các bạn sẽ rất thường xuyên nhìn thấy những cái nội dung, ví dụ như là chỉ cần 5 phút tôi đã code xong một cái app quản lý công việc, hay là chỉ cần 30 phút tôi đã xây dựng xong một cái web bán hàng, hay là không cần biết lập trình tôi vẫn có thể tạo ra sản phẩm. Tuy nhiên, có một điều mà mình cần phải nói thẳng với các bạn, đó là hầu hết những thứ mà người ta show ra cho các bạn xem trong các cái video hay là những cái bài post đó, chúng không phải là một sản phẩm. Nếu các bạn hiểu lầm điều này, các bạn sẽ phải trả giá rất đắt, đặc biệt là đối với những bạn đang là sinh viên hoặc những bạn vừa mới đi làm. Trong video này, mình sẽ giải thích cho các bạn lý do vì sao thứ mà người ta show ra cho các bạn xem nó được gọi là một cái demo, hay nói một cách chuyên nghiệp hơn, người ta có thể gọi đấy là POC hay là Proof of Concept, tức là một cái thứ gì đó dùng để chứng minh rằng một ý tưởng là khả thi. Demo nghĩa là gì? Demo có nghĩa là nó có thể chạy được với một vài input cụ thể, trong một vài trường hợp cụ thể, trên đúng cái máy của tác giả, và đặc biệt hơn cả là dưới bàn tay của đúng cái người tác giả đó. Người quay video biết chính xác là họ phải bấm vào cái nút nào, nhập dữ liệu gì để mọi thứ chạy thật mượt mà. Mình không nói là họ lừa bạn. Làm demo, làm POC là một bước hoàn toàn hợp lệ, hoàn toàn bình thường. Ai xây dựng sản phẩm cũng đều cần phải trải qua bước này, và bản thân mình cũng thế. Khi mình làm một sản phẩm ở các công ty khác nhau, bọn mình luôn phải trải qua cái bước làm demo. Vấn đề nằm ở cái khoảng cách từ demo đến sản phẩm, và khoảng cách này lớn hơn các bạn tưởng tượng rất nhiều. Khi mà các bạn xem các cái video trên TikTok, trên YouTube hay là trên Facebook, các bạn sẽ thấy là người ta chỉ cần vibe coding trong khoảng 5 đến 10 phút là người ta đã ra được một cái demo rất là hấp dẫn rồi. Tuy nhiên, bây giờ mình sẽ kể cho các bạn những việc cần làm sau cái đoạn 5 đến 10 phút đó. Thứ nhất là xử lý các input nằm ngoài kịch bản. Người dùng trong thực tế họ sẽ không hiền như các bạn nghĩ đâu. Họ sẽ nhập chữ vào những cái ô yêu cầu điền số. Họ sẽ upload những cái file nặng 2 GB. Họ sẽ bấm nút gửi 10 đến 20 lần liên tiếp. Họ sẽ mở 5 đến 10 tab cùng một lúc. Các cái demo mà các bạn hay xem ấy, thường là nó sẽ broken, nó sẽ vỡ ngay chỉ sau một vài những thao tác đầu tiên mà thôi. Thứ hai là xử lý lỗi. Mạng mà chập chờn thì web bạn chạy như nào? API của bên thứ ba nó sập thì làm như nào? Database nó bị timeout thì xử lý như nào? Một sản phẩm thực sự nó phải có cái khả năng mà mình có thể tạm gọi đó là hỏng một cách có kiểm soát. Tức là khi mà có cái sự cố xảy ra ấy, thì nó phải có cách backup, nó phải có cách thông báo cho người dùng để người ta biết xem là chuyện gì đang xảy ra, thay vì là nó chỉ hiện ra một cái cửa sổ đen ngòm. Thứ ba là bảo mật và phân quyền. Ai được phép xem dữ liệu của ai, mật khẩu được lưu trữ như thế nào. Chỉ cần một cái lỗ hổng SQL injection hay là một cái API quên không kiểm tra quyền thôi thì toàn bộ dữ liệu của khách hàng có thể sẽ bị lộ ra ngoài. AI viết code rất nhanh nhưng nó sẽ không đứng ra chịu trách nhiệm khi mà các bạn để lộ dữ liệu của người dùng. Thứ tư là dữ liệu và quy mô. Demo có thể chạy rất là mượt mà khi mà các bạn có 10 bản ghi, một người dùng. Thế nếu mà khi các bạn có hàng triệu bản ghi, hàng nghìn người dùng cùng lúc thì sẽ như thế nào? Query sẽ chậm dần, server sẽ quá tải, và thậm chí là hóa đơn cloud cuối tháng nó sẽ tăng gấp hàng chục lần. Thứ năm là triển khai và vận hành. Các bạn sẽ deploy lên đâu? CI/CD ra sao? Log để ở chỗ nào? 2 giờ sáng mà hệ thống sập thì ai sẽ người nhận cảnh báo? Dữ liệu backup bao lâu một lần và khôi phục thì hết bao lâu? Thứ sáu là chi phí. Rất nhiều ứng dụng, rất nhiều sản phẩm ngày nay sử dụng những cái API của các cái ông lớn. Trong demo các bạn chỉ gọi API 1-2 lần thì không sao. Nhưng mà khi cái sản phẩm của bạn phục vụ cho hàng nghìn người dùng thì khi mà cái lượng API sử dụng rất là nhiều như vậy thì chi phí các bạn sẽ quản lý như thế nào? Trong rất nhiều bài toán, trong rất nhiều sản phẩm thì chi phí đó chính là cái yếu tố sống còn của cả một cái sản phẩm. Cuối cùng là bảo trì, cải thiện và mở rộng. Sau 6 tháng, 1 năm, khách hàng sẽ có những cái yêu cầu cải thiện hay là tinh chỉnh cái sản phẩm. Lúc này thì cái đoạn code được AI sinh ra mà cả công ty không có một ai thực sự hiểu cái đoạn code này làm gì, kể cả bạn, sẽ trở thành một quả bom nổ chậm. Đó là mình còn chưa nhắc tới những cái thứ như là kiểm thử, tài liệu kỹ thuật, pháp lý, quyền riêng tư dữ liệu, trải nghiệm người dùng hay là hỗ trợ khách hàng. Trong ngành lập trình và phát triển phần mềm có một cái quy tắc rất là nổi tiếng có tên là quy tắc 90-90. Đại ý của quy tắc này đó là 90% đầu tiên của sản phẩm sẽ tốn 10% thời gian và 10% còn lại của sản phẩm sẽ tốn 90% thời gian tiếp theo. Cái việc mà các bạn sau khi xem các cái video trên TikTok, trên YouTube hay là trên Facebook, các bạn tin rằng là ngày nay với cái sự giúp đỡ của AI thì các bạn chỉ cần 5 phút hay là 10 phút là các bạn đã có thể xây dựng cái sản phẩm hoàn chỉnh rồi ấy, thì cái sự nguy hiểm nó không nằm ở cái việc là các bạn tin, mà cái sự nguy hiểm nó nằm ở cái việc là các bạn hành động theo cái niềm tin đó. Các bạn sẽ bắt đầu bỏ qua những cái kiến thức nền tảng, ví dụ như là cấu trúc dữ liệu và giải thuật, cơ sở dữ liệu hay là mạng máy tính, tại vì các bạn tin rằng là ngày nay AI nó làm hết rồi thì các bạn còn học những kiến thức đó làm gì nữa. Rồi đến một ngày các bạn đi làm thật, các bạn dùng AI để code thì có những chỗ nó code tốt, có những chỗ code nó ra lỗi thì các bạn lại yêu cầu AI là sửa cái lỗi đó, thì cái lỗi này được sửa xong thì lại ra cái lỗi khác, rồi các bạn cứ hỏi nó đi lặp đi lặp lại như vậy.
Các bạn không biết cách đọc stack trace, các bạn không biết cách đọc logging, không biết cách đọc errors. Khi một cái lỗi các bạn không biết nó ở cái tầng nào, các bạn không đủ khả năng để các bạn đánh giá xem là một cái đoạn code nó có tốt hay không. Mình hoàn toàn không chống lại AI. Bản thân mình cũng dùng AI, cũng vibe coding hàng ngày. Nó giúp cho mình làm việc nhanh hơn rất nhiều. Dùng AI thì ai cũng muốn dùng, nhưng cách dùng mới là điều quan trọng. Có 2 điều mà mình muốn các bạn ghi nhớ. Một là AI nó sẽ giúp khuếch đại cái năng lực mà các bạn đang có, chứ nó không tạo ra một cái năng lực mà các bạn hoàn toàn không có. Năng lực hiện tại của bạn là 5 phần, thì khi mà bạn dùng AI, các bạn sẽ khuếch đại nó lên thành 50. Chứ còn nếu mà năng lực của bạn đang là ở 0 thì có nhân gấp 10, nó vẫn cứ là 0. Người giỏi mà họ sử dụng AI ấy, thì họ sẽ càng trở nên giỏi hơn. Thế còn người mà không có nền tảng, khi mà dùng AI ấy, thì họ chỉ tạo ra cái mớ hỗn độn nhanh hơn mà thôi. Thứ hai, đó là sau này khi mà các bạn vibe coding ra một cái sản phẩm gì đó, thì các bạn hãy thử chia sẻ cái sản phẩm đó cho bạn bè hoặc cho những người mà các bạn quen, họ dùng thử để xem nó như thế nào. Lúc đấy các bạn sẽ biết cái sự khác biệt giữa một demo và một sản phẩm hoàn chỉnh nó là như thế nào. Demo có thể giúp các bạn gây ấn tượng trong 5 phút, nhưng sản phẩm mới là thứ sẽ nuôi sống các bạn trong 5 năm. Đừng bao giờ nhầm lẫn hai từ đó với nhau.